rất là có tiếng ở hải ngoại và rất là vinh dự để có mặt hôm nay. Cảm ơn thầy. Và bài hát Chi Khi xin gửi đến thì trước khi hát á, cho Chi Khi hỏi quý vị là ở đây á, mọi người ở đây là quê mình ở miền có ai ở miền Tây không ạ? Có không ạ? Có nhiều lắm phải không ạ? Dạ. Vậy thì Chi Khi xin mời quý vị nè, ở miền Tây, miền Nam, miền Trung, tất cả mọi miền. Thứ